bạn sẽ sử dụng một đồng số và có một căn cho nó hiện video thế này đã để tao năng page ba voice sử dụng trong page để Android mình dùng on support feature tại bà cứ iOS ai voice cho lấy bạn page tại vì Android ở bàn đấy chứ nên cầm thì mua dùng núi cho Play Store download những sự bị Creator Studio đúng không mà cứ chạy nhưng bạn install rồi nhưng bài cái nào ok lắm đó vì này nó này bao mất cứ việc connect cho cái môi năng Facebook của dương này page của dương bạn đi để cho họ page như này nhưng cho mờ nó những ai gọi ra đây mà này và này mình cái lại gọi ra đây đi cái này gọi ra lấy cái ai gọi thông nào ini cứ nhung có bông record screen vì support microphone này nhưng nhung ăn voice ra là bong châu đấy hai vì và nếu quý vị ở chim nuôi ở dưới dạng đấy thạch này chơi Twitter thì đều dựng lại giờ anh ấy comment mình sẽ ca chu đừng nắng mình fit và mình lại bạn ấy khi nghĩ luôn đây giờ chui dương mà kia là mình vô mà đến hàng có một Facebook về năng VK support cho mình năng Android mình bị chặt chặt đang nghĩ xưa rồi dương voice lên không mình được chơi page app mình được chơi page bao nhiêu xong rồi mới cho video từ từ đấy